Hãy tưởng tượng một sinh vật nhỏ bé vừa trôi lên khỏi lớp cát ở Côn Đảo, lao ra đại dương rộng lớn. 20 hoặc 30 năm sau, nó bơi hàng nghìn km xuyên qua Thái Bình Dương chỉ để quay trở lại đúng bãi biển nơi nó đã sinh ra. Nhưng điều khiến các nhà khoa học tranh luận suốt nhiều năm là làm sao một con rùa biển có thể nhớ chính xác nơi mình chào đời sau hàng chục năm? Liệu chúng đang định vị bằng ký ức hay bằng một bí mật nào đó của trái đất? Hành trình theo dấu rùa biển ở Côn Đảo sẽ cho chúng ta câu trả lời. Các bạn đang xem chuỗi phim sáp nhập thành phố Hồ Chí Minh qua góc nhìn vệ tinh. Từ ngoài không gian, giữa biển Đông bao la, có một quần đảo nhỏ bé hiện lên như một chấm xanh giữa đại dương. Đó chính là Côn Đảo. Nhưng ít ai biết rằng, nơi đây không chỉ nổi tiếng với những trang sử bi tráng, mà còn là một trong những vùng đất sinh nở quan trọng nhất của rùa biển tại Việt Nam. Mỗi năm, khi mùa hè bắt đầu, một hành trình kỳ lạ lại diễn ra. Những con rùa biển từ khắp đại dương vượt qua hàng nghìn km chỉ để quay trở về đúng bãi cát nơi chúng từng chào đời. Một câu hỏi khiến nhiều nhà khoa học suốt nhiều thập kỷ vẫn còn tranh luận. Làm sao một con rùa sinh ra cách đây 20 hay 30 năm có thể nhớ chính xác bãi biển nơi nó được sinh ra? Điều gì đã dẫn đường cho chúng giữa đại dương mênh mông? Và vì sao Côn Đảo lại trở thành đảo quốc rùa biển lớn nhất Việt Nam? Để hiểu điều đó, chúng ta hãy bắt đầu hành trình từ một góc nhìn rất đặc biệt. Góc nhìn từ vệ tinh. Khi phóng to hình ảnh vệ tinh của Côn Đảo, điều đầu tiên hiện ra không phải là những bãi biển, mà là một hệ sinh thái xanh đậm bao phủ gần như toàn bộ quần đảo. Rừng nguyên sinh trải dài từ đỉnh núi xuống tận bờ biển. Bao quanh các đảo là những dải màu xanh ngọc. Đó chính là rạn san hô. Và xen giữa các vùng nước nông là những thảm cỏ biển rộng lớn. Từ trên cao, Côn Đảo giống như một ốc đảo sinh thái hoàn chỉnh giữa Biển Đông. Nhưng điều thú vị là liệu những hệ sinh thái này chỉ đơn giản là cảnh quan tự nhiên, hay chúng chính là lý do khiến rùa biển chọn nơi đây làm điểm quay về? Rạn san hô không chỉ tạo nên vẻ đẹp dưới nước, chúng là thành phố của đại dương, nơi nuôi dưỡng vô số loài sinh vật nhỏ, nguồn thức ăn quan trọng cho rùa biển. Thảm cỏ biển lại đóng vai trò như những cánh đồng dưới nước, nơi nhiều loài rùa tìm kiếm thức ăn khi trưởng thành. Còn rừng ngập mặn và bãi cát ven đảo chính là nơi bắt đầu của một vòng đời mới. Nhưng khi màn đêm buông xuống trên những bãi cát yên tĩnh của Côn Đảo, một cảnh tượng hiếm thấy bắt đầu diễn ra. Từ ngoài biển tối đen, những bóng đen khổng lồ chậm rãi tiến lên bờ. Đó là rùa mẹ. Sau hàng nghìn km bơi giữa đại dương, chúng đã trở về. Nhưng điều khiến nhiều người bất ngờ là một con rùa mẹ có thể đẻ tới 100 quả trứng trong một lần sinh sản. Vậy tại sao số lượng rùa biển trên thế giới vẫn ngày càng giảm?
Câu trả lời nằm ngay trong vòng đời mong manh của chúng. Sau khi tìm được vị trí thích hợp, rùa mẹ bắt đầu đào cát bằng đôi chân sau. Một chiếc hố sâu dần hình thành. Rồi từng quả trứng trắng nhỏ rơi xuống đáy tổ. Khoảnh khắc ấy diễn ra trong im lặng, không ánh đèn, không tiếng động. Chỉ có tiếng sóng biển và nhịp thở nặng nề của rùa mẹ. Sau khi lấp cát lại, rùa mẹ chậm rãi quay trở lại đại dương. Nhiệm vụ của nó đã hoàn thành. Nhưng với những quả trứng nằm dưới lớp cát kia, cuộc chiến sinh tồn chỉ mới bắt đầu. Thực tế khắc nghiệt đến mức trong hàng trăm rùa con nở ra, chỉ có khoảng một cá thể có thể sống sót đến tuổi trưởng thành. Điều đó đặt ra một câu hỏi lớn. Nếu tự nhiên khắc nghiệt đến vậy, làm thế nào loài rùa biển vẫn tồn tại suốt hàng triệu năm? Câu trả lời nằm ở một nỗ lực âm thầm diễn ra ngay tại Côn Đảo. Đó là công tác bảo tồn. Vườn quốc gia Côn Đảo hiện là nơi có chương trình bảo tồn rùa biển quy mô lớn nhất Việt Nam. Mỗi mùa sinh sản, kiểm lâm và các nhà khoa học phải túc trực suốt đêm. Khi phát hiện tổ trứng, họ cẩn thận di chuyển chúng đến khu vực ấp an toàn. Một công việc đòi hỏi sự kiên nhẫn tuyệt đối. Bởi chỉ cần sai lệch vài độ nhiệt độ, tỷ lệ nở có thể thay đổi hoàn toàn. Sau khoảng 2 tháng, điều kỳ diệu xảy ra. Những chú rùa con bắt đầu phá vỡ lớp vỏ mỏng manh. Từng con chui lên khỏi lớp cát. Và rồi khoảnh khắc cảm động nhất của hành trình bắt đầu. Hàng trăm rùa con lao về phía biển. Bản năng sinh tồn khiến chúng phải chạy thật nhanh. Bởi trên bãi cát mỗi giây đều là sinh tử. Nhưng ngay cả khi đã xuống nước, cuộc chiến vẫn chưa kết thúc. Cá lớn, dòng hải lưu và vô số hiểm nguy khác đang chờ đợi. Điều đó khiến nhiều người đặt ra một câu hỏi đáng suy nghĩ. Những chú rùa con đang lao ra biển hôm nay, liệu có còn bãi cát để trở về sau 20 năm nữa? Bởi đại dương hiện nay đang thay đổi nhanh chóng. Biến đổi khí hậu khiến mực nước biển dâng cao. Nhiệt độ cát tăng lên có thể làm mất cân bằng giới tính rùa con. Ô nhiễm nhựa đang trở thành một trong những mối đe dọa lớn nhất. Không ít con rùa đã chết vì nhầm túi nhựa với sứa, thức ăn quen thuộc của chúng. Từ góc nhìn vệ tinh, các nhà khoa học còn phát hiện thêm một điều đáng lo ngại. Đường bờ biển ở nhiều nơi trên thế giới đang thay đổi. Một số bãi cát từng là nơi rùa sinh sản đang dần biến mất. Và điều đó khiến câu hỏi ban đầu trở nên cấp thiết hơn bao giờ hết. Liệu những con rùa biển, sinh vật đã tồn tại hơn 100 triệu năm, có thể vượt qua thế kỷ biến đổi khí hậu này hay không?
Giữa tất cả những thách thức đó, Côn Đảo vẫn đang giữ một vai trò đặc biệt. Những bãi cát nơi đây vẫn tiếp tục đón rùa mẹ trở về mỗi mùa sinh sản. Những kiểm lâm và tình nguyện viên vẫn âm thầm làm việc suốt đêm. Và mỗi khi hàng trăm rùa con lao ra biển trong ánh bình minh, đó không chỉ là một cảnh tượng đẹp, mà còn là hy vọng. Từ trên cao nhìn xuống, Côn Đảo chỉ là một quần đảo nhỏ bé giữa đại dương rộng lớn. Nhưng chính nơi nhỏ bé ấy đang góp phần bảo vệ tương lai của một loài sinh vật cổ đại. Có lẽ vì thế, Côn Đảo không chỉ là đảo quốc rùa biển, mà còn là lời nhắc nhở rằng khi con người biết bảo vệ thiên nhiên cũng sẽ tìm cách tiếp tục sự sống của mình. Và biết đâu 20 hay 30 năm sau, một trong những chú rùa con hôm nay sẽ lại quay trở về chính bãi cát này, để bắt đầu một vòng đời mới. Nhưng câu hỏi thú vị tiếp theo là, trong quần đảo Côn Đảo, những hòn đảo nào là nơi rùa biển thường chọn để lên bờ đẻ trứng nhiều nhất? Ở tập tiếp theo của Hoodoo, chúng ta sẽ tiếp tục khám phá từng hòn đảo của Côn Đảo từ góc nhìn vệ tinh để tìm ra những bãi biển đặc biệt, nơi mỗi năm hàng trăm chú rùa biển quay trở lại. Hãy cùng Hoodoo tiếp tục hành trình khám phá nhé! Còn bây giờ thì Hoodoo xin chào tạm biệt để quay về vũ trụ bao la, chuẩn bị cho chuyến bay tiếp theo đấy ạ.